Thật là lạ, khi mà tim lợn luộc lên thì con nhà em nó lại không động đũa một miếng nào, nhưng mà cho vào xào rau củ thì con nhà em nó lại thi nhau nó gắp. Chắc là do nó có cái vị ngọt từ su su và cà rốt nên là tim nó sẽ ngọt hơn. Hôm nay thì ra chợ thì em nhìn thấy quả su su nó rất là non nên là em mua quả su su về xào với lại tim. Khi mà đã phi thơm hạt tỏi này thì em cho tim vào xào trước, sau đó em mới đổ su su và cà rốt vào, đảo đều và nêm nếm gia vị. Cái món này nó thơm là vì có vị tiêu Bắc, nhưng mà hôm nay nhà em cũng không có tiêu Bắc nên là em không cho. Khi mà đã gần chín thì mình rắc thêm ít hành và mùi. Cái món này tim thì nó rất là vừa ngọt, ngấm gia vị của rau củ, còn rau su su và cà rốt thì nó rất là ngọt nên là con nhà em nó rất là thích ăn. Nhà bạn nào mà có con lười ăn rau như con nhà em thì có thể thử ngay cái món này cho con này. Chúc cả nhà ngon miệng.